Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách vẽ mắt để anh em có thể vẽ được một con mắt hoặc một đôi mắt. Trước tiên anh em phải hiểu được con mắt của mình đang vẽ gồm những thành phần cấu tạo như nào. Ok, mình sẽ phác thảo một con mắt và những thành phần của nó. Thì ở đây chúng ta sẽ có phần này là tròng trắng và phần này là tròng đen. Còn phần này là đồng tử. Thành phần tiếp theo chúng ta sẽ có mí trên và mí dưới. Tiếp theo chúng ta sẽ có phần rãnh trên của mí mắt cũng như phần lông mày. Và phần bọng mắt phía dưới. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết hướng dẫn cho anh em cách vẽ một con mắt. Đầu tiên anh em hãy vẽ cho mình một hình tròn. Ok, sau khi đã phác thảo cho mình được một hình tròn thì anh em hãy kẻ cho mình một đường thẳng nằm ngang chia đôi hình tròn. Tiếp theo hãy tạo cho mình một viền ngoài của mí mắt trên và mí mắt dưới. Sau đó anh em hãy phác thảo tròng đen. Tiếp theo là phần rãnh của mí mắt. Và phần bọng mắt bên dưới. Sau khi đã phác thảo xong thì bây giờ mình sẽ tẩy những nét thừa và đi vào chi tiết của con mắt. Mình sẽ đi lại những đường nét này cho nó đậm hơn một chút. Tiếp theo mình sẽ đi vào chi tiết của tròng đen và chú ý đến sắc độ, chỗ nào các bạn cần đi đậm thì các bạn sẽ vẽ trước. Con mắt mình đang vẽ hướng dẫn cho các bạn nó sẽ có những cái điểm sáng, vì thế mình sẽ vẽ điểm sáng vào đây để khi mình cho sắc độ tối vào nó sẽ nổi bật được điểm sáng và làm cho đôi mắt có chiều sâu hơn. Sau khi tô xong phần đồng tử, phần này là phần đậm nhất trong con mắt, tô tiếp ở phần tròng đen. Ok, sau khi đã hoàn thành xong phần tròng đen, mình sẽ tiếp tục với phần mí trên và mí dưới của mắt. Tiếp theo để tạo hiệu ứng cho đôi mắt mình lúc nào cũng luôn ướt thì các bạn hãy đánh mờ từ phần tròng mắt và dàn ra phần tròng trắng.
Các bạn áp dụng với cái bài đầu tiên mà mình hướng dẫn shading, các bạn đánh tay thật mềm và đều. Nên nhớ là đánh từ phần tối trước. Tiếp theo mình sẽ đánh phần tối của phần mí mắt bên trên. Phần này các bạn hãy tạo cho cái mí mắt có độ cong thì cái phần đỉnh của cái mí mắt nó sẽ sáng hơn là phần đuôi. Mình sẽ lấy điểm sáng hất từ bên này sang, phần này nó sẽ tối và phần này sẽ sáng nhất. Tiếp theo ở phần đuôi mắt này nó sẽ bị khuất ánh sáng, vì vậy phần này mình cũng sẽ đánh tối. Ok, tiếp theo mình sẽ phác phần trên sát với mí mắt và phần lông mày. Việc vẽ các thể loại cũng như các hình khác nhau sẽ giúp cho anh em thao tác hay là làm bất cứ một hình gì nó sẽ dễ dàng hơn. Anh em hãy xác định phần chân mày. Tiếp theo, anh em hãy phác thảo những sợi lông chân mày hướng từ bên trái vuốt sang bên phải. Hãy đan xen những sợi lông vào nhau. Đầu tiên anh em không quen, anh em có thể phác thảo cho mình thành hình như thế này. Rồi sau đó anh em sẽ phác thảo những sợi lông đi theo cái khung này từ to cho đến nhỏ. Ở phần đuôi chúng ta sẽ vuốt vào như thế này. Sau khi đã hoàn thành xong các bước trên, mình sẽ đi phần lông mi trên và lông mi dưới.
Sau khi đã hoàn thành được các bước như trên, mình sẽ tập trung vào sắc độ và làm cho đôi mắt sinh động hơn một chút. Tiếp theo mình sẽ đánh phối cho cái phần quầng mắt này nó sẽ được gồ lên. Tiếp theo mình sẽ đi nét phần lông mày. Các bạn để ý trên lông mày chúng ta sẽ có những nét đậm, nét nhạt hoặc là những cái sợi lông mày tơ và sợi lông mày dài đậm thì mình sẽ vẽ thêm vào đây. Ok, mong rằng những hướng dẫn của mình sẽ giúp cho anh em vẽ được đôi mắt thật đẹp. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết video. Nếu anh em thấy hay và có ích thì đừng quên ấn like, share cũng như bật nút thông báo và đăng ký kênh để mình có động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn anh em.